กติฝังพื้นน่ะเขาใช้เป็นสายเลยเขาใช้เป็นท่ออะไรเลย Anh ơi, ông hỏi bình thường mà mình làm dưới mặt nền á, mặt sân á, anh dùng loại ống nào? Ống nhựa cứng. Ống nhựa trắng trắng đấy. Ống trắng đấy. Của bên silo á. Ốngท่อ Con mắt tiền xịt hào hẹn. Ống mình dùng vam, mình vam theo hình đấy. Hình มันมี cua. ท่อที่แบบว่ากันความชื้นกันน้ำแล้วก็กันสำหรับเดินพื้นโดยเฉพาะมีปะเดี๋ยวท่อพลาสติกสีขาวเหมือนท่อ ท่อนี่อ่ะ เดี๋ยวลองถามเขาว่ามันมีท่อที่สำหรับฝังกับพื้น โดยเฉพาะแบบมันจะได้เป็นแบบเอาท่อที่ได้มาตรฐานนะฝังกับพื้นกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ย Bình thường thôi, màu trắng này như vậy đúng không anh? Rồi. Đúng rồi. Nó màu trắng. Mấy loại này nó có chịu được nhiệt với lại áp lực của thằng bê tông ở trên đâu? Được thoải mái. Rồi ta dùng đấy. Đi luồn vào bê tông. Dạ. Xong kéo dây sau. Đó rồi. Bộที่ลองแค่นี้ บอกว่าเราไม่เคยเดินพื้นมา Nó gống không đợi đứt.